MC Thanh Bạch, từ ông Hoàng dẫn chương trình, tuổi xế chiều bão táp. Từng được biết đến là một trong những người dẫn chương trình hay nhất thời điểm những năm 2000 nhờ tài dẫn dắt, ứng biến linh hoạt và gu thời trang độc đáo. MC Thanh Bạch sinh năm 1959 tại Vĩnh Long, được mệnh danh là ông Hoàng Game Show khi cầm trịch nhiều chương trình đình đám một thời như Nốt nhạc vui, Bước nhảy Hoàng Vũ, Gương mặt thân quen. Bên cạnh tài năng xuất sắc trên sân khấu, Thanh Bạch còn gây chú ý bởi đời tư nhiều tranh cãi. Năm 1986, nam MC và nghệ sĩ Xuân Hương về chung nhà. Sau hơn 20 năm gắn bó, họ tuyên bố ly hôn hồi năm 2006 và có một người con trai chung. Đến năm 2016, tức 10 năm sau ngày ly hôn vợ đầu, Thanh Bạch bất ngờ tái hôn với bà Trùng Thúy Nga, chủ trung tâm Thúy Nga Paris, người nhiều hơn nam MC đến 16 tuổi. Trước đó bà Thúy Nga từng trải qua cuộc hôn nhân với người chồng đầu tên Tô Văn Lai. Không chỉ khiến dư luận bàn tán bởi khoảng cách tuổi tác, cả hai còn thu hút sự chú ý khi tổ chức đám cưới đến 10 lần trong 3 năm và lần nào cũng rất hoành tráng, rình rang. Về phần nghệ sĩ Xuân Hương, 3 năm sau khi chồng cũ làm đám cưới với người mới, cuối năm 2019, nghệ sĩ sinh năm 1955 này bất ngờ tung ra 10 chương thâm cung bí sử, tiết lộ nhiều góc khuất trong cuộc sống hôn nhân với chồng cũ Thanh Bạch, trong đó bà bóc phốt nhiều chi tiết chấn động về người bạn đời năm xưa. Nguồn cơn cho hành động này của nữ nghệ sĩ xuất phát từ việc nam MC Thanh Bạch chia sẻ trên một chương trình về việc ông ly hôn bà Xuân Hương là vì đời sống hôn nhân của họ thiếu lãng mạn. Nam nghệ sĩ từng gây chú ý khi nói về cuộc hôn nhân với vợ cũ, trong đó khẳng định ông đã không muốn sống nữa vì sự đổ vỡ tình cảm với người bạn đời đã song hành suốt 2 thập kỷ. Tôi và Xuân Hương gắn kết cuộc đời nhau suốt 22 năm, từ ngày hai đứa còn là sinh viên nghèo khó ở Nga, bao nhiêu là ân tình, kỷ niệm. Trải qua nhiều sóng gió, buồn phiền, chia tay là giải thoát cho nhau, tôi thật sự không muốn điều đó xảy ra. Không còn duyên nợ vợ chồng thì chúng tôi cũng vẫn là bạn tốt của nhau. Nhiều người thấy tôi hoạt náo trên sân khấu, nghĩ tôi là người không biết buồn, rất vô tâm. Họ đâu có biết, giai đoạn mới chia tay Xuân Hương, tôi bị trầm cảm, có đêm ngồi một mình giữa 4 bức tường, đối diện với sự cô đơn kinh khủng. Người bình thường khi gặp chuyện buồn, họ buồn một, còn nghệ sĩ như tôi buồn gấp 100 lần như vậy. Tôi từng chỉ muốn tìm cách giải thoát khỏi thế giới này, không còn thiết tha cuộc sống này nữa, bỏ bê tất cả công việc đang theo đuổi. MC Thanh Bạch cũng nhấn mạnh rằng dù đã chia tay vợ đến 10 năm nhưng mẹ của nghệ sĩ Xuân Hương vẫn xem ông là một chàng rể quý và nam MC vẫn dành cho mẹ vợ của một tình cảm chân thành. Ngay sau đó, vì bức xúc trước những phát biểu của chồng cũ, nghệ sĩ Xuân Hương đã quyết định tung he tất cả sự thật. Bà từng đăng 10 chương liền nói những mâu thuẫn, thói hư tật xấu của người chồng kém mình 4 tuổi. Trong đó nữ nghệ sĩ phản pháo những chia sẻ toàn màu hồng về bản thân trước đó của MC. Bà cũng tiết lộ những chuyện động trời về cuộc hôn nhân đổ vỡ, nhiều đau khổ, tố Thanh Bạch cục tính khi từng cầm dao rượt đòi chém bà, hỗn láo với mẹ vợ và tuyên bố thẳng thừng đám cưới với bà chỉ để che đậy cho mối quan hệ sai trái khác. Nghệ sĩ Xuân Hương khẳng định, sau khi làm vợ Thanh Bạch, bà chấp nhận lui về làm hậu phương để chồng tỏa sáng trên sân khấu, nhưng cuộc sống hôn nhân như địa ngục. Nữ nghệ sĩ tố bị chồng đối xử chẳng khác gì một ô sinh chuyên nghiệp ở nhà, mọi chuyện đều phải tự lo liệu, lại còn bị chồng khinh miệt, coi rẻ. Không những vậy, nghệ sĩ Xuân Hương cũng hé lộ việc mẹ chồng và em chồng của Thanh Bạch từng đối xử tệ bạc với bà, thường xuyên xúi giục Thanh Bạch ly dị vợ. Chấn động nhất là việc nghệ sĩ Thanh Hương khẳng định chồng của Thanh Bạch từng có mối tình đồng tính nam với một người thợ cắt tóc sau lưng bà. Nghệ sĩ Xuân Hương kể, khi bà phát hiện mối quan hệ ngoài hôn nhân của chồng, Thanh Bạch đã không phủ nhận mà nói thẳng rằng việc lấy bà làm vợ chỉ là để làm bình phong mà thôi. Về tình cảm với gia đình vợ, nghệ sĩ Xuân Hương khẳng định chồng cũ đã dối trá và tự dựng lên hình tượng đẹp về một chàng rể quý. Theo nghệ sĩ Xuân Hương, trên thực tế rất ít khi Thanh Bạch ghé qua nhà ngoại. Chắc ông còn nhớ trong suốt 20 năm làm chồng tôi thì ông xuống nhà thăm ba má tôi được mấy lần. Mỗi năm nhà có một lần đám giỗ mà năm khi 10 họa gia đình tôi mới hân hạnh được đón tiếp ông ghé qua một chút rồi đi. Vậy thì mắc gì mà sau khi ly dị, ông bỗng dưng có hiếu với má tôi một cách đáng ngờ. Dù sao đây cũng là điều mà trước kia tôi vẫn hằng mơ ước nhưng không được. Ông diễn cái trò gì ở đây vậy?
Ông đã lấy tôi làm bức bình phong rồi bây giờ ông lại biến má tôi thành bức bình phong nữa hay sao? Ông muốn sử dụng má tôi để PR cho ông à? Chưa dừng lại, nghệ sĩ Xuân Hương tiếp tục công kích Thanh Bạch rằng nam MC từng có lời nói thiếu tôn trọng với mẹ vợ, chứ không có chuyện bà vẫn coi MC này là dễ quý như chính ông đã chia sẻ rộng rãi trên mặt báo. Nghệ sĩ Xuân Hương chỉ rõ, chắc ông vẫn còn nhớ những lời hỗn hào ông dành cho ba má tôi, mỗi khi ông chửi tôi chứ. Và nếu như ông thật sự kính trọng ba má tôi thì ông đã không vác dao rượt chém con gái của họ là tôi. Vậy thì đừng diễn trò nữa, tôi xin ông đó. Vợ cũ của nam MC cũng huỵch toẹt việc Thanh Bạch nếu có lấy ai thì cũng đều có mục đích che đậy cho bản thân. Việc ông gieo cho thiên hạ hiểu rằng tôi ghen tuông khi ông có người vợ hàng chục lần cưới để làm gì. Ông đã từng chửi thẳng mặt tôi là ông cưới tôi, cốt chỉ để làm bức bình phong mà thôi, nên tôi thừa hiểu rằng chuyện ông cưới ai cũng chỉ nhằm mục đích làm bức bình phong, không hơn, không kém. Nữ nghệ sĩ Xuân Hương cũng khẳng định bà đã chọn cách im lặng suốt mấy chục năm qua, rằng bà đã cố nuốt nỗi đau mà Thanh Bạch đã gây ra cho mình suốt thời gian dài. Nhưng sau khi chồng cũ tự theo dệt, tô hồng những chuyện không có thật về mình và gia đình thì bà buộc phải lên tiếng để nói cho rõ, cho đúng. Cây muốn lặng mà gió chẳng ngừng, đừng dồn con chó vào bước đường cùng, sẽ có ngày nó quay lại cắn thôi. Bà Xuân Hương còn nêu ra dẫn chứng khẳng định chồng cũ vô tâm hơn cả người ngoài, coi vợ không ra gì, bà kể. Trong khi biểu diễn chương trình do vô ý trong hậu trường, nữ nghệ sĩ bị vết thương trên trán khá sâu, làm máu tuôn ra nhiều. Tất cả bạn diễn đều lo lắng cho nghệ sĩ Thanh Hương, chỉ mình chồng cũ vẫn đứng lạnh lùng không quan tâm như thể đứng trước một con chuột hay một con chó hoang bị sát hại vậy. Trước những lời chia sẻ của vợ cũ, MC Thanh Bạch chọn cách hoàn toàn im lặng, không đưa ra bất cứ phản hồi nào. Nam MC nổi tiếng khi đó vẫn xuất hiện vui vẻ trên các chương trình. Còn về phía nghệ sĩ Xuân Hương, bà yêu cầu chồng cũ không được nhắc đến tên mình trong bất cứ một câu chuyện nào khác. Bà muốn mọi chuyện ngủ yên tại đó. Liên quan đến đám cưới ồn ào giữa MC Thanh Bạch và tình già hơn 16 tuổi Thúy Nga. Trong lần thứ 10, nam MC quê Kiên Giang và bà Trùm Giàu có tổ chức đám cưới tại căn biệt thự rộng 10.000 m² của cả hai ở Long Thành, Đồng Nai. Khi ấy, nam MC còn chia sẻ về dự định tổ chức đám cưới lần thứ 11 vào năm 2020. Tuy nhiên đến tận năm 2025, tức đã qua thời hạn dự định tổ chức đến 5 năm thì đám cưới lần thứ 11 của MC Thanh Bạch và bà Trùm hơn tuổi vẫn chưa thấy đâu. Lý giải về chuyện tổ chức đám cưới nhiều lần, Thanh Bạch cho biết, đây là đám cưới nghệ thuật với mục đích quyên góp tiền ủng hộ cho người có hoàn cảnh khó khăn, một cách mang lại niềm vui và hạnh phúc cho nhiều người. Tuy nhiên, trên thực tế thông tin chi tiết về số tiền quyên góp và các hoạt động từ thiện cụ thể lại không được cặp đôi này công khai rộng rãi. Hơn 8 năm hôn nhân của MC Thanh Bạch và bà Trùm Thúy Nga có thể chia làm hai giai đoạn. Giai đoạn 4 năm đầu tiên thì ồn ào náo nhiệt, 3 năm tiếp theo thì im ắng rất khó hiểu. Hồi năm 2017, Thanh Bạch từng trải lòng về chuyện tình cảm với người đàn bà hơn mình nhiều tuổi và khẳng định, họ đến với nhau vì sự chân thành chứ không có yếu tố vụ lợi như một bộ phận dư luận vẫn xì xào, bàn tán. Trong cuộc đời tôi và Thúy Nga không ai tán tỉnh ai hết, tự gặp nhau và cùng làm nên bản tình ca cho riêng mình. Việc chúng tôi làm không ảnh hưởng xấu hay tổn thương đến bất kỳ ai thì không có việc gì phải ngại. Những ai đi dự đám cưới sẽ có cái nhìn khác và họ sẽ tự cảm nhận được sự chân thành của chúng tôi dành cho nhau chứ không phải là một sự tính toán. Trong những năm đầu của cuộc hôn nhân, cặp tình nhân già cũng từng dính tin đồn ly hôn. Tuy nhiên, thời điểm ấy, bà Trùm Thúy Nga lên tiếng phủ nhận đầy cương quyết. Thật ra Thanh Bạch, Thúy Nga là cặp đôi vượt ngoài giới hạn thường tình. Vì chúng tôi gắn bó trên đường nghệ thuật. Do vậy, không như thường tình, mà theo thời gian, về lâu dài chúng tôi càng gắn bó và thăng hoa hơn. Sau 3 năm chung sống, Thúy Nga và Thanh Bạch từng thoải mái xuất hiện tay trong tay, tình tứ tại các sự kiện. Khi nói chuyện với người chồng nổi tiếng kém tuổi hơn, bà Trùm làng giải trí Việt đã gọi là mình và xưng em rất ngọt ngào. Thế nhưng trái ngược với tuyên bố sẽ ngày càng gắn bó thì, từ năm 2020 đến nay, người ta không còn thấy MC Thanh Bạch và bà Trùm Thúy Nga nói về đối phương, cả hai cũng không xuất hiện cùng nhau ở các sự kiện từ thiện hay giải trí nào nữa.
Trong hàng nghìn tấm ảnh được MC Thanh Bạch đăng tải lên trang cá nhân, người ta hầu như không tìm thấy hình ảnh của vợ ông, bà Trùng Thúy Nga, điều trái ngược hoàn toàn với tần suất xuất hiện dày đặc trước đó của cặp đôi này. Tính đến thời điểm hiện tại, cuộc hôn nhân của MC Thanh Bạch và Thúy Nga vẫn vô cùng bí ẩn và khó hiểu. Trong khi MC Thanh Bạch vẫn sống và làm việc ở Việt Nam thì vợ ông, bà Thúy Nga lại ở nước ngoài. Không rõ, rốt cuộc họ có còn bên nhau hay đã đường ai nấy đi. Trong khi đó, hai nhân vật chính cũng chưa một lần lên tiếng để nói về sự bất thường trong mối quan hệ từng tốn nhiều giấy mực này. Có vô số những suy đoán xoay quanh cuộc hôn nhân bí ẩn của MC Thanh Bạch và bà Thúy Nga, nhưng có lẽ chỉ có người trong cuộc mới đưa ra câu trả lời chính xác. Một chi tiết thú vị là thời điểm tổ chức đám cưới với MC Thanh Bạch, cặp đôi này bỏ ngỏ việc có đăng ký kết hôn để chính thức thành vợ chồng trên pháp lý hay không. Bà Thúy Nga từng chia sẻ, họ cưới nhau trên đường nghệ thuật và không khẳng định hay phủ nhận việc đã đăng ký kết hôn để có ràng buộc nhau trên danh nghĩa. Sau những đổ vỡ, ồn ào trong hai cuộc hôn nhân, MC Thanh Bạch hiện tại đang sống kín tiếng hơn trước, ông ít xuất hiện trước công chúng, chủ yếu tìm niềm vui từ công việc giảng dạy. Ông bảo, ở tuổi U70 vẫn tự chạy xe máy đi dạy, thỉnh thoảng nhận dẫn dắt cho một số sự kiện, làm giám khảo các chương trình. Trước đó, MC Thanh Bạch từng gây chú ý khi công khai làm đẹp ở tuổi gần 70 với những đại tu trên gương mặt. Có một thực tế là Thanh Bạch thời điểm này không còn đắt sâu như trước, nam MC có đời tư đầy sóng gió thời gian qua dành nhiều thời gian để ở bên con cháu. Duy chỉ người vợ thứ hai mà dư luận quan tâm thì ông lại không chia sẻ điều gì. Có nhiều tin đồn cho rằng họ đã đường ai nấy đi trong lặng lẽ, nhưng chọn cách im lặng. Khoảng thời gian MC Thanh Bạch rơi vào khủng hoảng và trầm cảm khi bị giới giải trí tẩy chay do tính cách hống hách, ngang ngược của mình, ông đã từng nghĩ đến chuyện dại dột, nhưng sau đó hình ảnh cha mẹ đã giúp nam MC vượt qua thời khắc đó. Ông liền cắt trụi tóc và làm lại cuộc đời. MC Thanh Bạch được biết đến với hình ảnh một MC hoạt bát, linh hoạt cùng phong cách thời trang không thể cầu kỳ và diêm dúa hơn trong trí nhớ của khán giả Việt. Nhiều người cho rằng Thanh Bạch chính là người tiên phong về lối dẫn hoạt náo trên các chương trình, ngoài ra ông còn là ông hoàng chiêu trò của làng giải trí Việt Nam. Hài hước và sống động trên sân khấu khiến người mến Thanh Bạch nhiều nhưng người ghét cũng không ít. Nam MC từng tiết lộ bí mật đằng sau những bộ cánh xe xua, lòe loẹt mà mỗi lần ông đi show cùng với 3 vali hành lý để thay đổi. Trên sân khấu với vai trò là người dẫn chuyện nhưng ông lại hóa thân thành chú hề rồi làm vận động viên cử tạ, khiến khán giả cảm thấy lạ với phong cách mới ấy. Nên vào đầu những năm 90, lượng khán giả kéo đến nhà hát Hòa Bình thành phố Hồ Chí Minh để xem chương trình do Thanh Bạch dẫn tăng lên bất ngờ. Thanh Bạch cũng có khoảng thời gian lỡ lầm trong quá khứ. Trong ánh hào quang của sự nổi tiếng, ông trở nên kiêu ngạo và luôn tỏ ra khó chịu nếu ekip chương trình để xảy ra sai sót. Nam nghệ sĩ từng thẳng thừng yêu cầu đuổi các nhân viên làm ông phật ý với lý do tôi không thích làm việc chung, hay bộ phận ánh sáng chiếu đèn về phía ông bị lệch thì ông cũng sẽ yêu cầu bầu sâu, một là đổi ngay đối tác, hai là nam MC không tham gia nữa. Tới năm 2007, đang trên đỉnh cao của danh vọng, MC quê Vĩnh Long nhanh chóng rơi vào hố sâu của những biến cố. Ông trở nên mất phương hướng và chìm trong bế tắc đến nỗi đã từng nghĩ đến chuyện dại dột, nhưng trong giây phút ấy, hình ảnh của cha mẹ đã níu tay ông lại. Ông nghĩ sinh mạng là do cha mẹ sinh ra, ban cho mình, ông không có quyền tự tước đoạt đi vì như thế sẽ khiến các đấng sinh thành đau đớn. Thanh Bạch sau đó đã tự tay cắt phăng mái tóc vốn luôn được chuốt thẳng đứng suốt hàng chục năm qua để nhuộm màu bạch kim. MC Thanh Bạch kể lại khoảng thời gian đau khổ nhất. Mọi khổ đau trên đời của con người có thể chấm dứt bằng một dấu chấm hết. Dấu chấm hết đó là giai đoạn tôi cạo đầu trọc lóc, là bởi vì tôi xóa đi tất cả những gì tôi làm được, tôi không cần nó nữa. Lúc đó, Biren sang Việt Nam và tôi xuất hiện với cái đầu mọc chừng phân rưỡi tóc bạch kim. Tôi làm cho có vẻ thời trang, phù hợp, nhưng đó là giai đoạn khủng hoảng nhất trong cuộc đời. Chỉ cần một bước nữa thôi là tôi rơi xuống vực thẳm. Tôi quyết định thay vì dùng dao đó, kéo đó để chấm dứt cuộc đời mình thì tôi cắt đi mái tóc yêu thích của mình. Tôi nghĩ rằng ba mẹ mình còn đó,
Mình làm như thế là bất hiếu chứ tôi không tiếc gì hết. Nhưng người ta thấy mái tóc đó của tôi, người ta lại chửi. Cái lời chửi đó đâu có là gì so với sinh mạng của mình đã mất đi rồi. Cái hồn của mình bị người ta chửi thì mình mỉm cười. Người ta không hiểu thì có gì mình phải trách, mình hiểu mình là điều quan trọng nhất. Từ đó về sau, tôi là người hoàn toàn mới, tôi không còn là Thanh Bạch của ngày xưa, chỉ còn cái vỏ đó thôi còn suy nghĩ, tâm hồn đã khác. Thanh Bạch từng mơ ước được trở thành họa sĩ, nhạc sĩ với lý do, dẫu có chê thì người ta cũng không nhắc đích danh mình. Nam MC đậu học bổng nghệ thuật ở Nga và chọn theo thể loại kịch câm, nhưng khi được hỏi về cơ duyên đến với nghề dẫn chương trình, Thanh Bạch tâm sự, tôi đến với nghề MC vì yêu tiếng nói trầm dày của một MC nam, thanh âm của người đàn ông mang giọng Hà Nội chuẩn là một điều lấp lánh, sang trọng đến lạ thường. Tôi mong muốn được giống như vậy, tôi bắt đầu tập dẫn dù đây là điều làm tôi rất sợ do không có đủ ngôn từ để biểu đạt. Nam MC sinh năm 1959 còn tham gia diễn xuất, ông tạo được ấn tượng với vai trò diễn viên khi thủ vai Tám Cù Móc trong nhóm Tuổi Trẻ Cười Sống, thành lập năm 1987. Bên cạnh đó là những vai diễn trong loạt tiểu phẩm hài gây xôn xao dư luận một thời mang tên Những Người Thích Đùa do ông và Xuân Hương dàn dựng, là diễn viên chính. Trong phần sau của video, chúng ta cùng tìm hiểu 4 đám cưới ồn ào bậc nhất showbiz Việt, kết thúc trong tai tiếng, có hoa hậu rời nhà chồng với 80.000 trong túi. Những đám cưới xa hoa bậc nhất showbiz từng khiến công chúng phải suýt xoa, ngưỡng mộ và cả ghen tị. Họ thề nguyện trọn đời bên nhau, nhưng hôn nhân không phải câu chuyện cổ tích. Khi ánh đèn tắt, sự thật phơi bày, ngoại tình, đấu tố, tranh giành tài sản, quyền nuôi con, thậm chí có cả bạo lực gia đình. Đám cưới hoành tráng, chia tay trong ồn ào, đấu tố quyết liệt của Diệp Lâm Anh và chồng Thiếu Gia. Hành trình yêu đương tự ngôn tình của ca sĩ Diệp Lâm Anh và chồng kém tuổi, Thiếu Gia Đức Phạm từng khiến nhiều người ngưỡng mộ nhưng rồi mối lương duyên giữa họ không kéo dài được lâu, trước khi rạn nứt tình cảm và ly hôn trong ồn ào, tranh cãi suốt thời gian dài. Tháng 5 năm 2018, showbiz Việt từng dậy sóng bởi đám cưới siêu hoành tráng của người mẫu, ca sĩ Diệp Lâm Anh và Thiếu Gia Đức Phạm. Trong ngày rước dâu, người đẹp sinh năm 1989 được rước dâu bằng siêu xe 7 tỷ đồng, đi kèm với đó là dàn xế hộp đắt đỏ sang nhà gái đón dâu khiến nhiều người trầm trồ. Ngoài ra, đám cưới của cặp đôi cũng được tổ chức tại một nhà hàng sang trọng bậc nhất thành phố Hồ Chí Minh. Trước khi quyết định về chung một nhà, Diệp Lâm Anh và chồng Thiếu Gia đã trải qua 3 năm hẹn hò lãng mạn. Trong suốt thời gian này, cặp đôi thường xuyên xuất hiện cùng nhau tại các sự kiện. Đặc biệt, cộng đồng mạng còn phát sốt bởi màn cầu hôn ngọt ngào, siêu mùi mẫn của Thiếu Gia Đức Phạm trong rạp chiếu phim, cùng những câu nói đậm chất ngôn tình mà ông xã dành cho cô như, em là tất cả mọi thứ của anh mãi mãi không bao giờ buông tay em. 3 tháng sau khi hôn lễ, Diệp Lâm Anh hạ sinh con gái đầu lòng rồi tiếp tục mang thai lần 2 và đón con trai hồi tháng 11 năm 2019. Từ khi kết hôn, Diệp Lâm Anh gần như rút khỏi showbiz, tập trung vun vén hạnh phúc riêng. Tuy nhiên, hôn nhân của cả hai gặp trục trặc với nhiều ồn ào do nghi vấn xuất hiện người thứ ba chen ngang. Diệp Lâm Anh từng chia sẻ, trong thời gian còn là vợ chồng, Diệp Lâm Anh thường xuyên phải làm mọi thứ một mình, chờ đợi chồng về sau những chuyến đi chơi xa mà anh không muốn gọi điện qua video. Cho tới khi mọi thứ vượt quá sức chịu đựng thì cô quyết định vùi đầu vào công việc. Năm 2019 người đẹp đăng tải bài viết tố chồng và một cô gái khác đang trong mối quan hệ ngoài luồng. Người phụ nữ này khoe trên mạng xã hội về chiếc túi hàng hiệu màu trắng, trị giá hơn 100 triệu đồng, được chính Đức Phạm tặng. Sau khi biết chuyện, mẹ chồng của Diệp Lâm Anh đã liên hệ với người phụ nữ này, yêu cầu trả lại món quà. Chiếc túi được gửi trả, Diệp Lâm Anh đã yêu cầu chồng mình phá chiếc túi, như một cách chấm dứt mối quan hệ sai trái. Cô nói dù đó là tài sản có giá trị không nhỏ nhưng cô vẫn quyết định loại bỏ nó. Chiếc túi trị giá hơn 100 triệu đồng, đáng ra có thể mua sữa cho con nhưng tôi đành yêu cầu hủy. Nữ diễn viên xinh đẹp tiết lộ, thời điểm phát hiện chồng có người mới,
Cô đau khổ tột độ nhưng vì con lớn còn nhỏ, mới chỉ 3 tháng tuổi, con thứ hai chưa chào đời, hơn nữa mẹ chồng quá tốt, rất thương con dâu, nên người đẹp cố gắng vượt qua nỗi đau, tha thứ cho Đức Phạm. Tuy nhiên, mọi chuyện chưa dừng lại ở đó. Theo Diệp Lâm Anh, thiếu gia 9X sau đó vẫn ngựa quen đường cũ, thêm nhiều lần ngoại tình, khiến nữ diễn viên ngộ ra rằng, nếu người phụ nữ luôn chấp nhận, người đàn ông sẽ coi đó là điều hiển nhiên và không trân trọng. Khi sự tha thứ đã đạt đến giới hạn, Diệp Lâm Anh quyết định buông tay, thay vì tiếp tục níu giữ. Diệp Lâm Anh thậm chí còn chia sẻ đoạn tin nhắn qua lại giữa Đức Phạm và một người mẫu thời điểm cả hai chưa ly hôn, rồi cả hình ảnh chồng tự tay phá chiếc túi đã tặng người thứ ba. Dù mẹ chồng nhiều lần hàn gắn nhưng cuộc hôn nhân của Diệp Lâm Anh và Đức Phạm vẫn không thể cứu vãn. Diệp Lâm Anh tiết lộ với báo chí cô từng bị chồng cắm sừng đến 5-6 lần. Tháng 1 năm 2022, Diệp Lâm Anh xác nhận đã hoàn tất các thủ tục ly hôn, dọn ra ngoài ở riêng cùng các con. Dù vậy, quá trình ly hôn không suôn sẻ do cả hai đều bày tỏ nguyện vọng trực tiếp giành quyền nuôi dưỡng con. Trong khoảng thời gian đó, đôi bên thường xuyên đăng tải bài viết đấu tố nhau khiến sự việc càng trở nên ồn ào. Thậm chí Diệp Lâm Anh từng bị chồng cũ chặn xe giành quyền đón con gái. Đó là thời điểm mỹ nhân 9X gặp khủng hoảng tinh thần. Sau đám cưới hoành tráng, những ngôn từ dành cho nhau, cặp đôi này từng trải qua những tranh cãi, đấu tố gay gắt. Tháng 8 năm 2022, Tòa án Nhân dân quận 1, thành phố Hồ Chí Minh thụ lý đơn, trải qua 3 lần hòa giải nhưng không thành công. Đến ngày 25 tháng 9 năm 2023, sau nhiều lần tạm dừng, Tòa án Nhân dân quyết định Diệp Lâm Anh được quyền nuôi con gái, còn con trai ở với bố. Đức Phạm có nhiệm vụ cấp dưỡng cho con gái mỗi tháng 50 triệu đồng. Diệp Lâm Anh từng tiết lộ video cô cùng mẹ chồng cũ đối chất với người mẫu Quỳnh Thư. Trong video, mẹ chồng cho rằng Diệp Lâm Anh quá hiền và Quỳnh Thư không đủ tư cách nói chuyện với diễn viên. Diệp Lâm Anh cũng chia sẻ đoạn ảnh chụp màn hình Quỳnh Thư và chồng cũ xưng hô là vợ, chồng dù luôn khẳng định chỉ là bạn bè. Theo Diệp Lâm Anh, cô thất vọng khi chồng cũ phủ nhận chuyện ngoại tình với Quỳnh Thư. Vì vậy, nữ diễn viên cho biết, cô quyết định đòi quyền nuôi dưỡng hai con chung với chồng cũ để cho các con có thể lớn lên một cách bình an nhất. Theo Diệp Lâm Anh, lúc đầu người đẹp sinh năm 1989 không tiết lộ người thứ ba nhưng do trước tòa, chồng phủ nhận việc ngoại tình và để bảo vệ các con, giành được quyền chăm sóc con nên Diệp Lâm Anh đã quyết định công bố clip cuộc nói chuyện giữa mẹ chồng và Quỳnh Thư. Về phần mình, sau thời gian dài im lặng, doanh nhân Đức Phạm, chồng của Diệp Lâm Anh từng lên tiếng hồi tháng 3 năm 2023. Thiếu gia này khẳng định anh và vợ cũ đã có cuộc hôn nhân thất bại, đồng thời nhận lỗi, sai lầm của mình. Doanh nhân nói anh không hài lòng với việc vợ cũ công khai hình ảnh, thông tin riêng tư của gia đình lên mạng xã hội vì sợ ảnh hưởng đến các con. Đức Phạm cho biết anh coi gia đình là trên hết, còn vợ cũ ưu tiên hình ảnh cá nhân. Trong vụ ồn ào của vợ chồng Diệp Lâm Anh, phía chồng cũ đưa ra thông tin nữ diễn viên đã yêu cầu một số tiền lớn. Sau đó, xuất hiện nhiều tin đồn Diệp Lâm Anh đòi nhà chồng 100 tỷ đồng. Đáp lại Diệp Lâm Anh khẳng định mình chưa bao giờ đưa ra con số vô cảm nào để thỏa thuận về việc giao hai con cho gia đình chồng. Ban đầu, Diệp Lâm Anh quyết định tay trắng rời khỏi cuộc hôn nhân vì sợ điều tiếng. Nhưng sau đó khi những người xung quanh nói rằng cô đang đặt sĩ diện cao hơn quyền lợi của hai con nhỏ, Diệp Lâm Anh có viết trong đơn ly hôn là tôi sẵn sàng nhận sự cấp dưỡng của người cha với mục đích nuôi dạy các con tốt hơn. Diệp Lâm Anh khẳng định, tôi tin, khi một cô gái được cầu hôn công khai và được đón về nhà chồng với sự chứng kiến của gia đình và bạn bè hai bên, thì cô ấy xứng đáng với điều đó. Tôi tự tin là công sức, nỗ lực và khả năng của mình không hề ít khi tôi lấy chồng được 3 năm đẻ hai con liền nhau và chưa một ngày lười biếng hay nói thẳng là có tư tưởng ăn bám và xài tiền của gia đình chồng. Thậm chí tôi đồng ý ở chung với bố mẹ và anh chồng mà không hề có nhà riêng của vợ chồng và hai con. Tôi cùng chồng cũ gây dựng sự nghiệp riêng của hai chúng tôi từ cửa hàng đầu tiên và tôi được bạn bè thân quen giúp đỡ rất nhiều để chúng tôi có thể phát triển thương hiệu nổi tiếng hơn nhiều ở thời điểm đó. Đức Phạm, từng có thời gian sinh sống tại Canada trước khi về nước lập nghiệp và tiếp quản công việc kinh doanh của gia đình.
Gia đình chồng của Diệp Lâm Anh là một doanh nghiệp giàu có ở thành phố Hồ Chí Minh, ngay trung tâm quận 1. Mẹ anh sở hữu 4 cửa hàng kinh doanh xe máy nổi tiếng và nhiều bất động sản ở vị trí đắc địa. Trong giai đoạn chưa ly hôn, Diệp Lâm Anh với chồng cũ nhận được sự hậu thuẫn từ gia đình và mở chuỗi cửa hàng trà sữa nổi tiếng với 37 chi nhánh trên toàn quốc. Ngoài ra, cặp đôi cũng đầu tư kinh doanh một số club, quán bar. Đức Phạm là tay chơi siêu xe có tiếng ở Sài Thành. Tranh chấp hậu ly hôn hơn 10 năm của đại gia Đức An và cựu siêu mẫu Ngọc Thúy. Ngọc Thúy và đại gia Nguyễn Đức An làm đám cưới hồi năm 2006 một cách đầy chóng vánh, chỉ sau đúng 7 ngày hẹn hò. Nhưng sự vội vã của cặp đôi cũng tỷ lệ thuận với sự tan vỡ của hôn nhân, chỉ sau 13 tháng kể từ ngày lên xe hoa, họ đã đường ai nấy đi sau khi có với nhau 2 con gái. Trước khi kết hôn với đại gia giàu có hơn mình 19 tuổi, Ngọc Thúy ở cuối thập niên 90 được biết đến là một trong những người mẫu lập nghiệp từ 2 bàn tay trắng. Siêu mẫu này từng chọn ngành sư phạm sau khi tốt nghiệp phổ thông với kết quả khá cao nhưng cũng vì hoàn cảnh gia đình, cô buộc phải gác lại việc học. Thừa hưởng chiều cao 1m68 từ mẹ, Ngọc Thúy quyết định lựa chọn nghề người mẫu để mưu sinh. Tuy nhiên, kể từ khi kết hôn và ly hôn đại gia Đức An, siêu mẫu sinh năm 1980 rời xa showbiz để có nhiều thời gian chăm sóc gia đình nhỏ. Dù vậy cuộc hôn nhân này không kéo dài được lâu, chỉ 13 tháng sau đám cưới hoành tráng họ tuyên bố ly hôn. Sau ly hôn, ông Đức An khởi kiện lên tòa thượng thẩm California, yêu cầu bà Ngọc Thúy trả lại khối tài sản trị giá khoảng 288 tỷ đồng, bao gồm nhiều bất động sản và tài sản khác tại Việt Nam, mà ông cho rằng đã nhờ bà đứng tên trong thời gian hôn nhân. Đến năm 2010 ông An gửi đơn kiện bà Ngọc Thúy lên Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, yêu cầu trả lại 39 loại tài sản có giá trị ước tính hơn 288 tỷ đồng gồm cổ phiếu, xe, căn hộ, biệt thự, đất nền tại các dự án lớn ở thành phố Hồ Chí Minh và Phan Thiết. Về phía bị đơn, siêu mẫu Ngọc Thúy đã có những yêu cầu phản tố, chỉ thừa nhận 17 tài sản đang tranh chấp là các căn hộ tại quận 1, bất động sản tại Phan Thiết và cổ phần trong các doanh nghiệp. Đối với 17 tài sản này, người đẹp đề nghị hội đồng xét xử công nhận đây là tài sản chung trong thời kỳ hôn nhân và chia theo tỷ lệ 50-50. Trong lúc bị kiện ở Việt Nam thì Ngọc Thúy cũng kiện ngược lại chồng cũ lên tòa án Mỹ, yêu cầu phải chi cho cô mỗi tháng gần 3 tỷ đồng để nuôi 2 con gái, cũng như tố cáo chồng cũ từng hành hung, đánh đập cô. Tháng 8 năm 2023, ông Đức An kiện bổ sung, yêu cầu Ngọc Thúy trả thêm hơn 422 triệu đồng, 447.000 đô la Mỹ trong 3 tài khoản ngân hàng do bà đứng tên cùng 67 tỷ đồng mà ông xác định là tiền mà bà thu được từ việc cho thuê 9 căn hộ cao cấp tại trung tâm quận 1, thành phố Hồ Chí Minh trong những năm qua. Ngoài ra, ông An rút yêu cầu bà Ngọc Thúy trả lại 5 biệt thự tại Phan Thiết, 7 ô tô và 1 xe máy. Ông An cũng không đồng ý với yêu cầu phản tố của Ngọc Thúy về việc đề nghị được chia 50% giá trị các tài sản hình thành trong thời kỳ hôn nhân gồm 9 căn hộ tại tòa nhà Avalon Building, Sailing Tower, 2 bất động sản tại quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh và 31% cổ phần trong một công ty tại Vũng Tàu. Trải qua nhiều năm tranh chấp pháp lý, vào ngày 1 tháng 11 năm 2023, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã phán quyết chia đôi số tài sản tranh chấp giữa hai bên. Quỳnh Chi và thiếu gia thủy sản, từ đám cưới hoành tráng đến hôn nhân tan vỡ. Thời điểm 2015, vụ ly hôn của hot girl Kim MC Quỳnh Chi và con trai nữ đại gia thủy sản Phạm Thị Diệu Hiền cũng từng gây xôn xao dư luận. Quỳnh Chi xuất phát điểm là hot girl, diễn viên, MC được cộng đồng giới trẻ yêu mến. Khi sự nghiệp đang trên đà phát triển, cô tuyên bố theo chồng bỏ cuộc chơi chỉ vừa mới 22 tuổi. Thời điểm năm 2012, đám cưới của Quỳnh Chi và ông xã Trần Văn Chương, sinh năm 1987 được tổ chức hoành tráng với dàn siêu xe đưa rước khiến nhiều người ngưỡng mộ. Đáng nói, ngay sau đám cưới bạc tỷ, gia đình bà Diệu Hiền lao đao vì vướng vào nợ nần. Sau khi Quỳnh Chi sinh quý tử, gia đình chồng càng rơi vào thế cùng cực khi mẹ chồng phát hiện mắc ung thư. Trước khó khăn bủa vây, nàng hot girl sinh năm 1990 không ngần ngại cùng chồng gánh vác mọi việc. Quỳnh Chi từng tiết lộ có thời gian rơi vào trầm cảm rồi quyết định giải thoát cho bản thân bằng việc ly thân với chồng và đơn phương đệ đơn ly hôn. Đầu tháng 5 năm 2015, MC Quỳnh Chi bất ngờ thừa nhận cuộc hôn nhân của cô với thiếu gia Trần Văn Chương đổ vỡ và nguyên nhân chính xuất phát từ mối quan hệ không tốt đẹp của cô với mẹ chồng. Theo những chia sẻ của Quỳnh Chi, căng thẳng nhất là việc giành quyền nuôi con giữa cô và gia đình chồng.
Trong khi chồng cô đứng ngoài cuộc chiến giữa mẹ và vợ khiến cả hai không tìm được tiếng nói chung. Phản pháo những phát ngôn của vợ, thiếu gia Trần Văn Chương khẳng định, lý do Quỳnh Chi ly thân bởi cô muốn theo đuổi hoài bão trong sự nghiệp. Trong khi đó, gia đình anh không có đủ tài chính để cô thực hiện ước mơ. Chuyện đổ vỡ không liên quan đến mâu thuẫn giữa mẹ chồng nàng dâu như Quỳnh Chi từng tiết lộ. Tuy nhiên Trần Văn Chương, chồng cũ của hot girl này sau đó đã lên tiếng phản pháo rằng vợ cũ nói không đúng sự thật và anh sẽ tung tất cả các tin nhắn giữa hai người cho báo chí biết. Tôi sẽ đưa mật khẩu Facebook của tôi cho các anh chị vào xem, có khoảng gần 3.000 tin nhắn trao đổi của tôi và Quỳnh Chi. Trong này, văn tục và những điều không hay có hết, tôi không xóa bất cứ tin nhắn nào bất lợi về tôi. Tôi muốn cho mọi người có cái nhìn hai chiều chứ không phải một phía như trước đây. Các anh chị xem hết những tin nhắn Facebook này và so lại những bài báo mà Quỳnh Chi đăng, thì xem có bao nhiêu là sự thật để tự các anh chị đánh giá. Theo chồng của Quỳnh Chi, sự việc cụ thể là thế này, sau khi gặp khó khăn trong việc kinh doanh, cả gia đình anh dọn về Sóc Trăng làm lại từ đầu. Thiếu gia ngành thủy sản không ngại nói rõ tình cảnh khó khăn gặp phải khi đó, tôi đi làm trong một công ty thủy sản với mức lương 25 triệu đồng một tháng. Số tiền này lúc trước không bằng tôi tiêu xài trong một đêm nhưng ngựa chết xuống đi bộ, miễn sao có vợ con bên cạnh để tôi có động lực làm lại từ đầu. Hôn nhân ngắn ngủi nhất của người đẹp Thu Vân. Cuộc hôn nhân có tuổi thọ chỉ 2 tuần của người đẹp ảnh cuộc thi Hoa hậu Thế giới người Việt năm 2007 Nguyễn Cao Thu Vân và đại gia Đoàn Đình Sơn từng làm dậy sóng cõi mạng hồi năm 2012. Có thể nói đây là cuộc hôn nhân yểu mệnh nhất trong lịch sử hôn nhân của showbiz Việt. Kết cục này có lẽ đã được dự đoán từ trước, khi Thu Vân nhanh chóng đồng ý kết hôn với đại gia chỉ sau thời gian ngắn tìm hiểu. Ông Sơn sinh năm 1962, lớn hơn Thu Vân đến 24 tuổi, nắm trong tay cơ nghiệp bạc tỷ, trong khi người đẹp cũng không mấy tiếng tăm trong giới showbiz. Sau đám cưới xa hoa chỉ khoảng 2 tuần, thông tin cả hai đường ai nấy đi khiến nhiều người bị sốc. Chia sẻ về việc vội vã ly hôn ngay sau kết hôn, người đẹp Thu Vân tiết lộ hai người có những khúc mắc lớn không thể dung hòa. Nếu chồng đại gia nói nhiều và lại hay nói những điều lung tung, ít suy nghĩ, đồng thời thiếu sự lãng mạn và quan tâm đến cảm xúc của vợ. Tôi và chồng mâu thuẫn từ cách ứng xử đến suy nghĩ. Sau đám cưới 1 tuần, tôi đã nảy sinh ý định muốn chia tay. Đến bây giờ, tôi mới cảm thấy mình chưa sẵn sàng cho cuộc sống hôn nhân. Tôi chấp nhận mất danh dự của một đời người con gái để tìm lại bình yên cho mình. Theo người đẹp sinh năm 1986, chênh lệch tuổi tác quá lớn khiến cả hai không hiểu nhau, suy nghĩ khác nhau dẫn đến khắc khẩu. Trong khi vị doanh nhân có phần gia trưởng thì cô lại quá trẻ con. Thời điểm đó dù họ đã làm lễ cưới ở Việt Nam nhưng chưa đăng ký kết hôn ở Mỹ. Cả hai dự định làm đám cưới xong sẽ ra nước ngoài sinh sống, nếu hợp sẽ đi đăng ký, không hợp thì chia tay. Mỹ nhân này không hề thấy hối hận hay thiệt thòi khi mang tiếng một đời chồng và không được chia tài sản sau khi chia tay. Sau cuộc hôn nhân ngắn ngủi, Thu Vân rời xa showbiz và tập trung vào cuộc sống riêng tư. Người đẹp tâm sự, cô và ông Đoàn Đình Sơn sau đó trở thành bạn tốt, cô vẫn giữ lại những bức hình cưới kèm theo những lời chú thích buồn, có những câu chuyện tình cho dù chỉ một ngày cưới nhau cũng là đủ, còn hơn cả đời bên nhau, nhưng như chưa bao giờ cưới. Hoa hậu Thu Thảo Tố bị chồng hành hung, rời khỏi nhà chồng với chỉ vài chục nghìn trong túi. Năm 2018, Hoa hậu Đại Dương năm 2014 Đặng Thu Thảo kết hôn với doanh nhân Phúc Thành, người gốc An Giang bằng một đám cưới rình rang. Trước đó cặp đôi này từng có 3 năm yêu nhau. Sau đó cặp đôi có một cặp song sinh là 2 bé trai. Tuy nhiên sau khi kết hôn không lâu, mối quan hệ của họ rạn nứt nghiêm trọng. Trong thời gian mang thai, Đặng Thu Thảo phải đối mặt với những lời chê bai về ngoại hình từ chồng và sự quấy rối tinh thần từ người thứ ba. Theo đó, Đặng Thu Thảo nói chồng có nhân tình khi cô mang bầu. Hoa hậu sinh năm 1995 bị khủng bố tinh thần đến trầm cảm. Hoa hậu Đặng Thu Thảo cho biết, cô từng nghĩ rằng, cuộc hôn nhân của mình là cái kết đẹp cho một tình yêu đẹp. Cả hai đã bên nhau từ lúc khó khăn, vất vả, chia nhau từ gói mì sống, cô đã bỏ hết đam mê để vun vén gia đình, phải quên đi danh hoa hậu, chỉ nghĩ mình là một người vợ. Tuy nhiên, thời khắc người đẹp quê Cần Thơ quyết định dứt khoát ly hôn là khi thấy clip hai người thân mật, gia đình ông xã cũng thấy. Hoa hậu Thu Thảo có tố bị chồng cũ bạo hành, nguyên nhân khiến chồng bạo hành là do anh bênh vực người thứ ba. Khi tôi sinh xong rồi người ta vẫn tiếp tục phá,
lấy rất nhiều lý do để phá đến khi ly hôn người ta mới dừng lại. Đáng nói năm 2021 khi lựa chọn ra đi cùng hai con trai, Hoa hậu Đại Dương 2014 rơi vào tình trạng kiệt quệ về kinh tế, trong túi có chưa nổi 100.000 đồng. Lúc trong túi chỉ còn 78.000 đồng, tôi rất lo vì còn dẫn hai con đi. Về nhà thì ba mẹ cũng đã nghỉ hưu rồi. Tôi suy nghĩ rằng nếu tiếp tục thì kết quả có tốt hơn hay không nữa nên tôi dứt khoát ra đi. Mình còn tay, còn chân, còn trí óc và con cái là động lực để bắt đầu lại. Tôi bỏ tất cả và chỉ cần con thôi, tôi sẽ làm lại hết từ đôi bàn tay của mình. Sau khi rời đi, Đặng Thu Thảo quyết định cắt đứt liên hệ với gia đình chồng và không còn để tâm đến người cũ. Tuy nhiên, cô vẫn tạo điều kiện tốt nhất để hai con trai được gặp cha. Sau ly hôn Hoa hậu Thu Thảo đã mở cơ sở kinh doanh riêng và tự mình nuôi dạy hai con nhỏ.